Mọi hạt giống đều mang trong nó một câu chuyện. Mọi nụ cười, mọi giọt nước mắt, mọi bước chân con người đi hôm nay đều là tiếng vọng của ngày xưa. Trong 10 truyện đầu của loạt truyện nhân quả này, bạn sẽ cùng Sari an nhiên lần mở cánh cửa bí mật của nghiệp lành, nghiệp dữ, những điều đã gieo từ vô lượng kiếp, những điều đang nở hoa trong hiện tại. Hãy lắng lòng. Khi câu chuyện bắt đầu, có thể bạn sẽ được thấy chính mình trong đó. Người ăn xin già và lường nhân vô hình. Gió sớm thổi qua dãy núi Tử Vân, mang theo mùi cỏ ẩm và tiếng chuông đại hồng vang nhẹ từ chùa Vô Ư. Sari an nhiên đang quét sân thì thấy một ông lão ăn xin chống gậy đi lên cổng chùa. Lưng ông cong như vòng cung, đôi mắt đục mờ nhưng ánh lên niềm hy vọng nhỏ bé. An nhiên chạy vào bếp xin bát cơm rồi đem ra cổng. Nhưng khi đưa bát cơm cho ông lão, An nhiên bất giác thắc mắc. Vì sao có người sinh ra đã khổ? Vì sao có người mang số phận bất hạnh đến thế? Câu hỏi đó theo An nhiên suốt buổi chiều. Đến tối, khi thiền sư Trí Hải đang nhóm bếp đun ấm trà sen, An nhiên vòng tay thưa: Sư phụ, hôm nay con gặp một ông lão ăn xin. Ông ấy nói đã đi khắp nơi nhưng ít ai cho. Thân thể ông run rẩy như đau đớn từ gốc rễ. Con tự hỏi, vì sao có người từ khi sinh ra đã chịu bất công như vậy? Thiền sư nhìn ánh lửa đỏ trong bếp, mỉm cười hiền hòa. Con muốn nghe một câu chuyện tiền thân không? An nhiên chắp tay. Con muốn nghe, bạch sư phụ. Và câu chuyện bắt đầu. Ngày xưa, trong một thị trấn nhỏ ven rừng Xà La, có một người thợ rèn tên là Kula. Kula có tài rèn kiếm bậc nhất trong vùng, nhưng lại mắc một thói xấu, miệng mỉa mai, chê bai, thích hạ nhục người khác. Hễ thấy người nghèo đến sửa nông cụ, Kula thường bật cười. Đời các ngươi nghèo là đáng. Có cố cũng chẳng khá hơn đâu. Những lời đó sắc như mũi kiếm mới tôi, làm người nghe đau buốt trong lòng. Mỗi lần như vậy, Kula càng thấy hả dạ, như thể nâng mình cao lên khi giẫm người khác xuống. Một hôm, có một cụ già ăn xin đi ngang. Cụ xin một ngụm nước, Kula biểu môi. Nước tao để rửa thép, không phải cho kẻ rách rưới. Cụ già cúi đầu, lặng lẽ bước đi. Nhưng khi quay lưng, cụ nói một câu rất nhẹ. Miệng người gieo gì, đời sau gặt nấy. Kula bật cười. Ta chẳng tin nhân quả gì hết. Và rồi, cuộc đời Kula bắt đầu đổi hướng. Năm đó, thị trấn có hạn lớn. Việc rèn vắng khách, Kula trở nên cáu bẳn. Một lần, giữa lúc nóng nảy, Kula đánh mắng và xua đuổi một người tìm đến nhờ sửa nông cụ. Người đó vốn là bạn nghèo của Kula thời thơ ấu, tên Mahi. Mahi ôm nông cụ vỡ trở về, nhưng vì không có kịp mùa vụ, cả ha vét bị mất trắng. Vợ bệnh, con đói, Mahi kiệt quệ. Trong cơn tuyệt vọng, Mahi oán thán rằng Kula là kẻ độc miệng, tàn nhẫn. Giá có kiếp sau, hắn phải nếm cái khổ này. Kula không biết điều đó. Nhưng luật nhân quả thì ghi lại. Một đêm, Kula mơ thấy mình rơi vào hố sâu. Xung quanh là tiếng người nghèo ông từng xúc phạm. Khi tỉnh dậy, Kula bị mất tiếng. Cổ họng đau rát, nói không ra lời. Mất giọng, Kula mất luôn khách hàng. Tài rèn không đủ nuôi sống bản thân. Vài năm sau, Kula trở thành một kẻ ăn xin đúng như những người ông từng chê bai. Cuối đời, khi nằm co ro bên vách chợ, Kula gặp lại người bạn cũ, Mahi. Mahi đưa ông bát cháo nóng, nói nhẹ như hơi gió. Ai cũng có lúc sai. Nhưng nghèo khổ cũng là cách để học lòng khiêm nhường. Kula bật khóc, nước mắt chảy ướt râu. Và trong giây phút cuối đời, Kula hiểu. Lời nói tưởng như nhẹ, nhưng nghiệp của nó thật nặng. Thiền sư trầm giọng. Ông lão ăn xin con gặp hôm nay chính là hậu thân của Kula trong một kiếp sau nữa. Kiếp này, ông tiếp tục dọn những nghiệp chưa trả xong. Những lần bị mắng chửi, bị xua đuổi, bị coi thường chính là những mũi gai ông từng gieo vào lòng người khác. An nhiên lặng người. Vậy con nên làm gì khi gặp người như vậy, bạch sư phụ? Thiền sư Trí Hải mỉm cười. Con hãy cho họ lòng từ.
Vì đôi khi chỉ một bát cơm hay một câu nói dịu dàng cũng đủ làm vơi nghiệp cho cả hai. Kẻ gieo quả xấu xưa kia trả nghiệp bằng cái khổ. Người làm điều thiện hôm nay gieo nhân lành cho ngày mai. Vậy ông lão có thể hết khổ không ạ? Thiền sư lắc đầu nhẹ. Khi tâm ông biết dừng nghiệp, khi ông không còn oán hận đời, nhân quả không trói buộc người biết chuyển hóa. An Nhiên chắp tay, lòng như mở ra một khoảng sáng. Mỗi lời nói buông ra, mỗi hành động ta làm, đều gieo vào dòng nghiệp một hạt giống. Hạt giống ấy sẽ nở, lúc ta không ngờ nhất. Người hiểu nhân quả chính là người sống cẩn trọng và biết thương. Phần 2, nghiệp của lời hứa không giữ. Buổi chiều ấy, gió từ triền núi phía đông thổi về làm rung nhẹ những tán bồ đề trong sân chùa. Sari An Nhiên vừa hoàn thành buổi quét sân chiều, mồ hôi lấm tấm trên trán nhưng đôi mắt vẫn sáng, tràn đầy sự tò mò của một chú tiểu 19 tuổi. Trong lòng cậu vẫn vang vọng câu chuyện mà thiền sư Trí Hải đã kể hôm trước, chuyện về nghiệp của kẻ vũ phu và quả báo theo sau như bóng với hình. Ngày hôm ấy, cậu mang theo một thắc mắc khác, sâu kín hơn. Vì cậu nhận ra, nghiệp không chỉ tạo từ những hành động lớn, mà còn từ những điều nhỏ bé không ai để ý, những điều diễn ra trong đời sống hàng ngày. Và cũng giống như bao người, An Nhiên từng chứng kiến nhiều mảnh đời đau khổ chỉ vì những hứa hẹn bị bỏ quên. Khi bóng nắng bắt đầu ngã xuống sau đỉnh núi, cậu rón rén bước đến thiền thất. Thiền sư Trí Hải đang ngồi xếp bằng, đôi bàn tay đặt nhẹ trên đầu gối, gương mặt an tĩnh như mặt hồ không gợn sóng. An Nhiên cúi đầu. Bạch sư phụ, hôm nay con có điều muốn thưa hỏi. Thiền sư khẽ mở mắt, nhìn cậu với ánh nhìn hiền hậu. Con cứ nói. An Nhiên chần chừ một giây rồi hỏi. Thưa sư phụ, lời hứa có thật là một nghiệp không? Chỉ một lời nói thôi, sao lại có thể tạo ra quả báo nặng nề? Thiền sư mỉm cười. Con nghĩ lời nói không có sức mạnh ư? Một que diêm nhỏ có thể đốt cháy cả khu rừng, một giọt độc có thể làm chết một mạng người. Lời nói cũng vậy, thiếu trách nhiệm, nó phá hoại nhiều thứ hơn con nghĩ. Rồi thiền sư đặt tay lên tách trà, nhấp nhẹ. Hôm nay, thầy sẽ kể cho con nghe câu chuyện về nghiệp của một người đàn ông đã gieo ra quả khổ chỉ vì một lời hứa không giữ. An Nhiên liền ngồi xuống ngay ngắn. Và thiền sư bắt đầu. 1. Lời hứa của người thợ gỗ. Ngày xưa, vào thời Đức Phật còn tại thế, có một người thợ gỗ tên là Ruma sống trong một ngôi làng nhỏ dưới thung lũng phía tây thành Vương Xá. Người làng ai cũng quý ông vì sự khéo tay, thật thà và trọng chữ tín. Ông thường nói, làm người, quan trọng nhất là lời hứa. Hứa mà không làm thì chẳng còn ai tin. Nhưng rồi cuộc đời thay đổi. Vào một năm hạn hán nặng, mùa màng thất bát, Ruma phải chạy vạy khắp nơi để nuôi sống gia đình. Vợ ông bệnh nặng, con còn nhỏ. Trong thời gian túng quẫn ấy, ông gặp một người lái buôn giàu có tên Bạc Lạc. Người lái buôn đồng ý cho Ruma vay một khoản tiền lớn, nhưng với điều kiện nếu 3 tháng không trả được, phải làm người hầu trong nhà ta 1 năm. Ruma suy nghĩ, rồi vì đường cùng, ông nhận lời. Bạc Lạc cẩn thận bắt ông ký vào tấm giấy nợ. Vợ Ruma hỏi chồng, ông có chắc mình trả được không? Ruma ôm tay vợ. Ta hứa với nàng, ta sẽ trả. Ta không bao giờ để nàng hay con phải lâm vào cảnh nô tỳ. Nhưng đúng 3 tháng sau, vợ ông mất vì bệnh, con trai còn quá nhỏ để phụ giúp, còn bản thân ông kiệt sức vì hạn hán kéo dài. Không có tiền trả, Ruma buộc phải sang nhà Bạc Lạc. 1 năm đầu, Bạc Lạc đối xử tử tế. Nhưng khi thấy Ruma yếu dần, lão bộc lộ bản chất thật, tham lam và độc ác. Lão bắt ông làm việc nặng, chửi mắng, thậm chí còn giữ giấy nợ để tiếp tục ép ông làm thêm. Ta đã giữ lời, Bạc Lạc nói. Còn ngươi thì không. Câu nói đó như một vết dao khắc sâu vào tâm Ruma. Ông chết trong uất nghẹn, mang theo lời hứa không trọn vẹn với vợ, nỗi day dứt với con và nỗi oán hận Bạc Lạc. 2. Nghiệp của lời hứa bị bỏ quên. Thiền sư Trí Hải kể đến đây, An Nhiên khẽ nhíu mày. Bạch sư phụ, chỉ vì không trả được nợ mà thành nghiệp nặng sao? Thiền sư gật đầu. Nghiệp không nằm ở việc con có trả được hay không.
Nghiệp nằm ở chỗ con hứa mà không đo lường khả năng, không lường trước hậu quả, không chịu trách nhiệm với lời nói của mình. Lời hứa là sự cam kết với vũ trụ. Khi con không giữ lời, sự mất niềm tin, tổn thương, oán hận tất cả đều tạo thành nghiệp. Rồi thiền sư tiếp tục. 3. Luân hồi gặp lại. Vài chục năm sau khi Ruma chết, ông tái sinh thành một thanh niên nghèo có tên Jaka. Jaka từ nhỏ đã cảm thấy mình sinh ra để gánh nợ. Hễ ai nhờ gì, cậu cũng làm, nhưng thường xuyên thắc mắc. Tại sao người ta cứ đòi hỏi ở mình nhiều đến thế? Trong cùng ngôi làng ấy, Bạc Lạc, kẻ đã khiến Ruma chịu khổ, cũng tái sinh. Nhưng vì tạo nghiệp nặng, Bạc Lạc đầu thai thành một kẻ nghèo khổ, thường xuyên bị người khác lợi dụng, đối xử tệ bạc, vay đâu cũng bị lừa, cho ai cái gì cũng bị nuốt lời. Có một lần, Jaka, vốn thiện lương, dừng lại giúp đỡ kẻ khố rách đang bị người ta bắt nạt bên đường. Người ấy chính là kiếp sau của Bạc Lạc. Khi Jaka đỡ ông dậy, hai bàn tay chạm vào nhau thì cả hai như có một luồng khí lạnh chạy ngược sống lưng. Ánh mắt họ nhìn nhau dù chưa từng gặp, nhưng lại thấy quen thuộc kỳ lạ. Một cuộc hội ngộ đầy nghiệp lực. Sau đó, Jaka đưa người đàn ông nghèo về nhà, chăm sóc mấy ngày. Người kia hứa, ta sẽ không bao giờ quên ơn ngươi. Sẽ có ngày ta đền đáp. Nhưng chỉ một tuần sau, người ấy bỏ trốn. Không một lời từ biệt, không một lời cảm ơn. Jaka thở dài. Sao con người dễ hứa và cũng dễ quên như vậy? Thiền sư dừng lại, nhìn An Nhiên. Con thấy không? Người đã gieo nghiệp ép người khác giữ lời, kiếp sau tự mình bị người khác thất hứa để trả lại đúng điều mình từng gây cho người. 4. Hội ngộ trong đời hiện tại. Đến thời Đức Phật tại thế, nghiệp nối liền nghiệp. Jaka đầu thai thêm một lần nữa, mang tên Soma, một người đàn ông hiền hậu, thật thà, nhưng cuộc đời liên tục gặp kẻ lừa dối, nuốt lời, hứa rồi không làm. Còn kiếp sau của Bạc Lạc trở thành một người thương gia tên Gonda, nhưng vẫn mang mầm nghiệp cũ, hứa cho vui, nói để lấy lòng, nói để được việc, nhưng chẳng bao giờ thực hiện. Ngày nọ, Soma giúp Gonda vượt qua một tai nạn trên đường. Gonda biết Soma hiền, nên hứa. Ta nợ ngươi một mạng. Từ nay, bất cứ điều gì ngươi cần, chỉ cần nói, ta nhất định giúp. Một lời hứa nữa, và một lần nữa không ai giữ lời. Vài tháng sau, hạt giống nghiệp trổ quả. Soma bị kẻ khác vu oan trộm của, bị bắt giam. Cậu cầu cứu Gonda, người từng hứa sẽ trả nghĩa. Nhưng Gonda chỉ nói, ta bận lắm. Chuyện của ngươi, ta không giúp được. Soma bị nhốt 3 tháng, mẹ mất vì bệnh mà không ai chăm sóc, bản thân cậu bị làng xóm xem là kẻ xấu. Đến khi Đức Phật đi ngang qua, Ngài thấy ánh mắt Soma đầy uất hận nhưng không biết uất với ai. Soma thưa, Bạch Thế Tôn, sao con phải chịu nhiều kẻ nuốt lời đến vậy? Người ta hứa với con, rồi bỏ con như cọng rác. Đức Phật nhìn Soma hiền từ. Này Soma, nghiệp của con chính là nghiệp của người đã gây ra khổ đau từ lời hứa. Con đã từng khiến người khác tổn thương khi không thực hiện điều con cam kết. Nay con phải trả lại đúng như vậy. Soma bật khóc. Con chịu khổ thế này là con đang trả cho ai? Đức Phật nói, cho chính con của kiếp trước. 5. Quả báo lặp lại cho đến khi tỉnh ngộ. Thiền sư Trí Hải nhìn thẳng vào mắt An Nhiên. Nghiệp của lời hứa không giữ không chỉ tạo một quả. Nó tạo ra một chuỗi dài bất tín, đau đớn, bị bỏ rơi, bị thất hứa hết lần này đến lần khác, cho đến khi con biết sống có trách nhiệm. An Nhiên nhỏ giọng, thưa sư phụ, có cách nào cắt nghiệp này không? Thiền sư gật đầu. Có. Khi con biết giữ từng lời mình nói, hứa gì làm nấy, không hứa khi chưa chắc, và quan trọng nhất, thành thật với chính mình. Rồi thiền sư tiếp tục câu chuyện. 6. Nghiệp hóa giải. Sau khi nghe lời Phật dạy, Soma, tức Ruma kiếp cũ, quỳ xuống cầu xin sám hối. Từ đó, cậu không bao giờ hứa điều gì mình không đủ khả năng làm. Nếu ai nhờ việc vượt quá sức, cậu chỉ nói, tôi sẽ cố hết sức, nhưng tôi không dám hứa. Tôi sợ gieo nghiệp.
Đức Phật mỉm cười. Biết sợ nghiệp, ấy là trí tuệ. Dần dần, nghiệp cũ tan. Những người tử tế đến với cậu, những kẻ thất hứa không còn bám theo. Cậu được thả khỏi nhà giam, được minh oan, trở thành người được cả làng kính trọng. Còn Gonda, kẻ hứa suông nhiều kiếp, sau khi thấy Soma tu sửa, bỗng nhớ lại điều mình nợ. Ông tìm đến để đền đáp, nhưng Soma chỉ cười. Nghiệp đã trả. Việc cũ đã xong. Tôi không còn giận nữa. Và chính khoảnh khắc tha thứ ấy, sợi dây oán nghiệp bị cắt đứt, không còn lặp lại trong kiếp sau. 7. Kết mạch trở về chùa Vô Ư. Thiền sư Trí Hải kết lại. Con thấy không, An Nhiên? Có những nghiệp không phải do hành động lớn như giết chóc, trộm cắp mà chính từ một lời nói thiếu trách nhiệm. Khi con hứa mà lòng không chắc, là lúc con tạo một khoản nợ với đời. Vậy nếu con hứa rồi làm không được? An Nhiên hỏi. Thì con hãy thành thật. Nói lời xin lỗi, tìm cách bù đắp. Đừng trốn tránh. Bởi trốn tránh chính là hạt giống tạo nghiệp nặng nhất. Ngoài trời, gió bỗng lặng. Những chiếc lá bồ đề rơi xuống, như thể tán đồng với lời thầy. Thiền sư khẽ nhắm mắt, nói. Lời hứa là giấy nợ của tâm. Giữ được thì tâm trong sạch. Không giữ được thì tâm vẫn đục. Con tu không phải để tránh lỗi lầm, mà để học cách chịu trách nhiệm cho mỗi lời, mỗi việc mình làm. An Nhiên cúi đầu đảnh lễ. Trong lòng cậu dâng lên một niềm kính phục sâu xa, và cũng một sự dè dặt mà trước đây cậu chưa từng có. Từ giây phút ấy, cậu nguyện không bao giờ hứa điều gì mình không thể giữ. Ánh hoàng hôn rơi xuống hiên chùa, nhuộm màu cam nhẹ lên áo của hai thầy trò. Câu chuyện khép lại, nhưng bài học về nghiệp của lời hứa không giữ vẫn vang vọng mãi trong lòng người nghe. Vòng oán thầm kín của người giữ cổng. Chiều xuống trên núi Linh Sơn. Gió lùa qua những tán thông tạo thành âm thanh như lời thì thầm của những đời đã qua. An Nhiên đang quét sân chùa thì trông thấy sư phụ Trí Hải ngồi trước cổng tam quan, mắt hướng về con đường đất uốn lượn dẫn xuống làng. Gương mặt thiền sư hôm nay có điều gì đó khác lạ, không phải lo lắng, cũng không phải suy tư nặng nề, mà giống như một người nhìn thấy điều đã đến đúng lúc cần đến. An Nhiên chậm rãi ngồi xuống bên cạnh. Sư phụ, hình như hôm nay người đợi ai? Trí Hải mỉm cười. Ta không đợi ai cả. Ta chờ một câu chuyện cũ trở về. Và đúng lúc đó, từ xa, một bóng người lam lũ xuất hiện, một người canh giữ cổng làng mà An Nhiên từng gặp thoáng qua vào lễ hội mùa trước. Nhưng hôm nay, vẻ mặt ông ta trĩu nặng, ánh mắt như mang dòng nước sâu không đáy. Khi đến gần, ông ta quỳ xuống trước thiền sư. Thầy cứu con không ngủ được. Mỗi đêm, con đều nghe tiếng bước chân, tiếng gõ cổng của một người đã chết. An Nhiên nhìn sư phụ. Trí Hải chỉ khẽ gật đầu. Được rồi, hãy kể. Từ đây, câu chuyện mở ra, một vòng oán nghiệp kéo dài từ kiếp này sang kiếp khác, từ một lời thề trả oán đến sự kết thúc của một chuỗi hiểu lầm đau đớn. Một người gõ cổng vào giữa đêm. Người đàn ông tên Lương. Từ nhỏ đã làm việc giữ cổng làng Tân Phong, một ngôi làng có truyền thống không cho người lạ vào ban đêm vì sợ trộm cướp và thú rừng. Một tháng trở lại đây, mỗi đêm đúng giờ tí, ông nghe thấy tiếng bước chân, tiếng kéo lê áo, rồi 3 tiếng gõ nhẹ vào cánh cổng gỗ. Không ai ngoài đó. Nhưng mỗi sáng tỉnh dậy, ông đều thấy đất dưới chân cổng in dấu một đôi bàn chân trần nhỏ bé. Mỗi ngày một mờ nhạt như người gõ cổng không muốn rời đi. Lương càng lúc càng sợ hãi, sức khỏe giảm sút, tinh thần hoảng loạn. Sau khi lễ hội chùa Vô Ư kết thúc, ông nghe người trong làng nói về thiền sư Trí Hải có thể nhìn thấu nghiệp lực, nên lặn lội lên núi nhờ cứu giúp. Thiền sư nghe xong liền hỏi. Ông sợ tiếng gõ cổng đó, hay sợ quá khứ của chính mình? Lương run rẩy. An Nhiên nhìn ông, lòng ngờ ngợ. Người đàn ông cúi đầu, nước mắt rơi xuống đất. Con từng khiến một người chết trước cổng làng. Chính từ đây, nút thắt của đời ông bắt đầu được gỡ. 2. Câu chuyện của 17 năm trước. Năm ấy, Lương còn là một thanh niên nóng nảy. Một đêm nọ, có một người phụ nữ trẻ chạy đến cổng làng xin vào nhờ tạm vì trong rừng có thú dữ.
Nhưng làng có luật, người lạ không được vào sau khi chuông canh 3 điểm. Lương bảo cô quay về hoặc tìm hang đá gần đó trú tạm. Cô gái sợ hãi, cầu xin trong nước mắt. Nhưng Lương chỉ muốn giữ đúng luật làng để không bị khiển trách. Lần đầu trong đời, ông chọn cái đúng theo quy định, thay vì cái đúng theo lương tâm. Đêm đó, rừng nổi giông. Sáng hôm sau, dân làng phát hiện cô gái chết cách cổng làng không xa, trên người toàn vết cắn. Từ đó, Lương sống trong dằn vặt. Nhưng vì chưa bao giờ nói ra, nỗi hối hận trở thành một lớp than hồng âm ỉ bên trong, không bao giờ tắt. Cho đến tháng trước, khi tiếng gõ cổng giữa đêm vang lên, ba Trí Hải nói về nghiệp của sự thờ ơ. Sau khi nghe hết, thiền sư im lặng rất lâu, rồi nói: nghiệp không sinh từ cái ác, mà nhiều khi sinh từ sự thờ ơ. An Nhiên ngẩng lên. Trí Hải tiếp: người ta nghĩ rằng chỉ cần không làm điều ác là đủ. Nhưng đôi khi chỉ một khoảnh khắc quay mặt đi cũng có thể giết một mạng người. Ông Lương bật khóc. Vậy tiếng bước chân đó là cô ấy tìm con trả thù phải không? Không. Thiền sư lắc đầu, là ngược lại. Câu nói ấy khiến cả An Nhiên lẫn người đàn ông giật mình. 4. Kiếp trước sự thật bất ngờ. Thiền sư chắp tay, trầm giọng: ông và cô gái ấy từng gặp nhau từ một kiếp xa xưa. Nhưng cô không oán ông. Cô nợ ông. An Nhiên mở to mắt. Trí Hải kể lại một tiền thân. Trong một kiếp rất xa, Lương là một tiều phu nghèo. Một lần suýt chết vì bệnh lạnh, được một cô gái đi lạc cứu mạng. Sau đó, chính vì cứu ông mà cô bị thú rừng vồ chết. Ông mắc nợ ơn. Nhiều đời qua, nghiệp này chưa trả. Thiền sư thở dài. Ở kiếp này, cô ấy đến cổng làng không phải để thử thách ông, mà là để trả lại phần phúc duyên cuối cùng, để ông thấy rằng lòng từ bi luôn có cơ hội xuất hiện. Nhưng, con lại thất bại. Không. Giọng thiền sư ấm lại, nghiệp đến để dạy, không phải để kết tội. 5. Tiếng gõ cổng đêm nay. Trí Hải đứng lên. Đêm nay, ta và ông sẽ trở lại cổng làng. Cô ấy sẽ đến. An Nhiên đi theo, lòng hồi hộp nhưng cũng đầy háo hức vì được chứng kiến một bài học nhân quả sâu sắc hơn. Đêm xuống. Cổng làng Tân Phong hiện lên trong tiếng côn trùng. Gió thổi lạnh buốt. Đúng giờ tí, tiếng y cột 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 y vang lên. Người Lương quỳ xuống, run bần bật. Một bóng trắng mơ hồ hiện sau tán cây. Không phải hồn ma đáng sợ như An Nhiên tưởng, mà là một bóng hình dịu dàng, như ánh trăng loan qua mặt nước. Một linh hồn chẳng oán hờn, chỉ như đang chờ khép lại một đoạn đường dài. Thiền sư chắp tay. Hôm nay, duyên giữa hai người đã trọn. Ông Lương bật khóc nấc. Xin tha thứ cho con. Bóng trắng cúi đầu, rồi tan dần như sương. Gió ngừng thổi. Cổng làng bỗng nhẹ tên. 6. Bài học cuối truyện. Trên đường quay về chùa, Trí Hải bảo An Nhiên: nghiệp không phải là hình phạt, nó là lời nhắc nhở. Nhắc điều gì, thưa sư phụ? Thiền sư đáp, giọng trầm như tiếng chuông đồng: rằng đôi khi, ta chỉ cần nhân từ thêm một chút thôi, cuộc đời đã khác. Vậy tiếng gõ cổng là để trả nợ? Không. Trí Hải mỉm cười, là để đánh thức. An Nhiên cúi đầu, ghi nhớ thêm một bài học mới, để sau này, hành trình tu tập của cậu không chỉ là quét sân chùa hay học kinh, mà còn là học cách trở thành một con người biết nhìn thẳng vào nỗi sợ của chính mình. Trở lại chùa, Trí Hải nói với An Nhiên: ngày mai, ta sẽ kể cho con nghe về một người từng mắc nghiệp từ một vật mà ai cũng cho là vô tri. An Nhiên tròn mắt. Một vật vô tri mà cũng tạo nghiệp được à? Thiền sư chỉ mỉm cười. Con sẽ sớm biết thôi. Vì người đó đang đi lên núi này. Nghiệp từ một vật vô tri. Một buổi sáng bất thường trên núi Vô Ư. Sáng hôm sau sự kiện ở cổng làng Tân Phong, An Nhiên thức dậy sớm hơn mọi ngày. Trời còn hơi sương, chim rừng hót xa xa. Tiếng chuông thiền của thiền sư Trí Hải vang lên như cắt qua màn sương mỏng.
Cậu bước vào chánh điện thì thấy sư phụ đang đứng trước ban thờ, trầm ngâm nhìn xuống một chiếc hộp gỗ nhỏ, đặt ngay ngắn trên sàn. Hộp cũ kỹ, như đã theo người nhiều năm. Sư phụ, đây có phải là thứ người nhắc tối qua? An Nhiên hỏi. Trí Hải mỉm cười, không nhìn cậu. Không, đây là của người sắp đến. Vậy người đó mang theo vật vô tri tạo nghiệp à? Ông khẽ gật, một vật mà tưởng như chẳng có ý nghĩa gì nhưng lại gắn với một mạng người đã mất. An Nhiên chưa kịp hỏi thêm thì ngoài sân vang lên tiếng bước chân. Một người đàn ông mặc áo nâu cũ kỹ, lưng đeo một chiếc túi vải đã rách ba góc, đang thập thò ở cổng chùa. Mặt ông sạm đen vì nắng gió, ánh mắt đầy lo âu, và đôi tay ôm chặt một tấm gương nhỏ bằng đồng, cũ đến mức trên mặt gương chỉ còn phản chiếu mờ mờ ánh sáng. Ông cúi đầu thật sâu. Bạch thầy, con đến để xin cứu mạng. Từ đây, câu chuyện mở ra. Hai người đàn ông mang theo chiếc gương đồng. Người đàn ông tên Khải, làm nghề buôn đồ cũ trong vùng núi. Cách đây 3 tháng, ông tìm thấy một tấm gương đồng cổ trong ngôi nhà bỏ hoang. Thấy nó còn giá trị, ông mang về lau chùi rồi bày bán. Nhưng từ ngày có chiếc gương, những chuyện kỳ quái bắt đầu xảy ra. Đêm nào ông cũng nghe thấy tiếng gõ vào mặt gương. Bóng người phản chiếu trong gương không giống mình. Và tệ nhất, mỗi lần soi gương, ông đều thấy một đôi mắt đứng sau lưng, nhìn trừng trừng vào mình. Khải hoảng sợ đến mức không dám ngủ, không dám để gương trong nhà. Nhưng khi đem vứt đi, sáng hôm sau gương lại xuất hiện ngay trước cửa, đặt y như lúc đầu. Ông đem gương đi đốt, gương không cháy. Đập, gương không vỡ. Chôn, sáng hôm sau vẫn nằm chình ình trên nắp chung nước. Tuyệt vọng, ông nghĩ chỉ còn chùa Vô Ưu mới có thể cứu. Trí Hải nghe xong, hỏi một câu khiến Khải đứng tim. Khi ông tìm thấy tấm gương, ông có nhìn thấy bộ hài cốt bên cạnh nó không? Khải run lẩy bẩy. Dạ có, nhưng con sợ nên không báo ai. Thiền sư thở dài. An Nhiên hiểu, đây không phải chuyện ma quỷ ám người. Đây là chuyện nghiệp. 3 tiền thân của tấm gương, một mối nợ bị lãng quên. Trí Hải ngồi xuống trước tấm gương, đặt hai tay chắp lại. Khải, ông tưởng đây là tấm gương vô tri. Nhưng trong nhiều kiếp, nó từng là vật chứng cho một lời thề. An Nhiên chăm chú nghe. Thiền sư kể rằng, một kiếp trong quá khứ, Khải từng là một thợ làm gương tài giỏi. Ông có một người bạn thân như huynh đệ, tên là Dũng. Hai người cùng làm nghề, cùng chia nhau bữa cơm, cùng giúp nhau trong từng cái khó. Một hôm, Dũng làm hỏng một chiếc gương quan trọng của khách quý. Sợ bị phạt, anh cầu xin Khải đừng nói ra. Khải đồng ý. Nhưng khi quan sai đến điều tra, Khải vì muốn lấy lòng họ đã nói dối, đổ hết lỗi cho Dũng. Dũng bị đánh đến chết. Trước khi nhắm mắt, anh đặt tay lên chiếc gương đồng cuối cùng hai người làm chung, nói: Nếu có đời sau, ta muốn biết vì sao huynh phản bội ta. Lời nói ấy thành nghiệp kết. Chiếc gương mang theo oán khí của một người chết trong oan khuất. Nhiều đời sau, nghiệp lực trôi dạt đến hiện tại, và Khải, dù không còn nhớ kiếp xưa, vẫn gặp lại tấm gương này. An Nhiên rùng mình. Cậu hỏi nhỏ: Sư phụ, vậy chiếc gương này có oán khí ạ? Không phải oán. Trí Hải đáp, là một câu hỏi chưa được trả lời. 4 đêm giải nghiệp, sự xuất hiện của người bạn cũ. Thiền sư nói: Đêm nay, nghiệp sẽ hiện hình. Không để dọa ông, mà để đòi lại sự thật. Khải mặt cắt không còn giọt máu. An Nhiên thì căng thẳng, nhưng vẫn theo sư phụ xuống sân sau, nơi đặt tấm gương trên bàn đá. Sương đêm lạnh buốt, đuốc tắt nhanh bất thường. Thiền sư dặn: Dù có gì xảy ra, ông không được bỏ chạy. Khải gật đầu, nhưng hai chân run lẩy bẩy. Đúng khi bóng trăng lộ ra khỏi mây, mặt gương bắt đầu rục rịch. Gương mờ đi, rồi hiện lên hình một người đàn ông mặc áo thợ thủ công thời cổ. Gương mặt hiền nhưng đôi mắt buồn sâu như giếng cạn. Khải hét lên: Dũng là ngươi. Bóng trong gương nhìn Khải, không trách, không giận, chỉ có một câu hỏi: Vì sao huynh phản ta? Khải ngã quỵ.
Con không nhớ gì nữa. Thiền sư đặt một tay lên vai Khải, giọng trầm. Ký ức này không phải để phán xét, nó để chữa lành. Nói rồi, ông đưa tay chạm nhẹ vào gương. Ngay lập tức, hình ảnh quá khứ hiện ra như một cuộn phim. Cảnh hai người thợ làm gương cười nói. Cảnh tai họa xảy ra. Cảnh Khải nói dối để tự bảo vệ. Và cảnh Dũng chết trong oan ức. Khải hét lên trong đau đớn, nước mắt trào ra. Tha cho ta, xin cho ta trả hết. Bóng Dũng nhìn ông, rồi từ từ mỉm cười. Ta không cần huynh trả. Ta chỉ cần biết vì sao. Khải gục đầu, giọng nghẹn. Vì ta sợ chết. Bóng Dũng gật đầu, rồi tan vào ánh sáng mờ ảo. Tấm gương keo ghe tách ê một tiếng và nứt thành hai mảnh, lần đầu tiên sau mấy trăm năm. Năm kết quả của việc giải nghiệp. Trí Hải nói. Vật vô tri không mang nghiệp. Nghiệp nằm ở tâm người. Ông nhặt hai mảnh gương, đặt vào hộp gỗ lúc sáng. Từ nay, ông không còn bị bóng quá khứ đuổi theo nữa. Khải quỳ xuống, khóc như một đứa trẻ. Con phải làm gì để chuộc lại lỗi lầm xưa? Thiền sư mỉm cười. Sống tử tế với một người là cách trả nợ nhanh nhất. Nhưng sống tử tế với thật nhiều người là cách dập tắt nghiệp. Khải vái 3 lần. Từ đó, ông quyết định không buôn đồ cũ nữa, mà đi khắp làng sửa chữa đồ cho mọi người miễn phí, coi như trả lại phần chân thật mà ông từng đánh mất. Đêm đã khuya. Trên đường về cốc thiền, An Nhiên hỏi. Sư phụ, con có thể hỏi một điều không? Nói đi. Liệu người ta có thể thoát khỏi toàn bộ nghiệp xưa không ạ? Thiền sư nhìn trăng, đáp. Không thể thoát. Nhưng có thể chuyển. Chuyển thành điều gì? Tùy vào hạt giống con gieo trong hiện tại. An Nhiên đi bên cạnh, suy nghĩ vẫn còn vang vọng sâu. Trí Hải bỗng dừng lại, nhìn về con đường xuống núi. Ngày mai sẽ có người tìm đến chùa. Nghiệp của người ấy không nằm trong lời nói, mà nằm trong bàn tay. Bàn tay. Thiền sư không nói thêm. Nghiệp ở đôi tay người thợ rèn. Một điềm báo buổi sớm. Sáng hôm sau, trời núi mù sương hơn thường lệ. An Nhiên vừa quét sân vừa nhớ lại câu nói tối qua của thiền sư. Ngày mai sẽ có người đến tìm. Nghiệp của người ấy nằm trong đôi tay. Lời đó ám ảnh cậu suốt cả đêm. Khi gió đầu ngày thổi qua, tiếng chuông gió treo ở hành lang bỗng ngân lên một cách lạ kỳ, như ai khẽ chạm vào. An Nhiên vừa ngẩng mặt lên thì từ xa có tiếng kéo lê vật nặng, lẫn tiếng thở mệt, như người đã đi một chặng dài. Một người đàn ông cao lớn, nước da cháy nắng, vai đeo lò di động nhỏ, tay dắt theo cái búa rè nặng trĩu, tiến chậm lên bậc thềm chùa. Mỗi bước đi, mặt ông nhăn lại như cơn đau đang cắn vào xương. Khi đến trước sân, ông quỳ sụp. Bạch thầy, cứu đôi tay con. An Nhiên lùi lại một bước khi thấy hai bàn tay người đàn ông, đỏ, sưng phù, như đã cháy dở. Gân nổi tím bầm. Các khớp thì co cứng như bị xiềng. Thiền sư Trí Hải bước ra, bình thản như đã biết trước. Ông là thợ rèn. Dạ, con tên Lập, thợ rèn ở làng Trúc. Và nghiệp của ông đến từ chính những công cụ ông tạo ra. Lập cúi mặt, môi run. Chuyện bắt đầu từ đây. Hai đôi tay bị xiềng bởi nghiệp quá khứ. Thiền sư mời Lập vào thiền phòng, đặt một chén nước ấm trước mặt ông. Ông hãy kể hết. Lập hít một hơi dài. Những lời ông nói khiến An Nhiên lạnh sống lưng. Lập kể rằng nhiều năm nay ông làm nghề rèn, nổi tiếng khắp vùng vì làm dao bén, rựa sắt, lưỡi búa bền. Người ta đặt hàng ngày đêm, ông làm không hết việc. Nhưng 2 năm trở lại đây, có một hiện tượng kỳ lạ. Bất kỳ vũ khí nào ông rèn ra, dao, kiếm, mác, đều mang lại tai họa cho người cầm nó. Người dùng dao của ông thường gặp tranh chấp, cãi vã, thậm chí đánh nhau. Một vài người bị thương, có người chết. Dù ông không cố ý, nhưng mỗi lần nghe tin, hai bàn tay ông lại đau thắt như ai dùng lửa nung lên. Gần đây nhất, một người chết vì bị chính con dao ông rèn đâm trong cơn tức giận.
Đêm đó, Lập mơ thấy một người mặc áo vải thô, gương mặt nửa hiền nửa oán, nói: những gì ngươi làm ra là công cụ nối dài nỗi khổ của ta. Hôm sau tỉnh dậy, tay ông đã cứng đến mức không thể cầm được búa. Dù vậy, lò rèn trong nhà vẫn cháy, búa vẫn vang lên như có ai đang tiếp tục rèn trong đêm. Lập sợ đến mức bỏ nhà đi, tìm đường lên chùa Vô Ư. Nghe xong, thiền sư chỉ nói một câu: đó không phải ma. An Nhiên nhìn sư phụ: vậy là gì ạ? Là một lời thề. 3 kiếp xưa của người thợ rèn. Thiền sư đặt tay lên hai bàn tay sưng phồng của Lập. Ngay lập tức, An Nhiên cảm nhận được khí phòng trở nên tĩnh lặng như mặt hồ không gợn sóng. Giọng thiền sư chậm rãi: trong một kiếp xa xưa, ông không phải thợ rèn mà là người tạo ra vũ khí cho chiến tranh. An Nhiên thấy hình ảnh như sương mờ hiện sau lưng Lập. Một xưởng rèn rộng lớn, tiếng búa đập chan chát ngày đêm, những thanh kiếm sắc lạnh xếp thành đống, binh lính xếp hàng lấy vũ khí. Lập, lúc ấy có tên Thạch, là người rèn giỏi nhất vùng. Kiếm ông làm ra sắc đến mức chỉ cần chạm nhẹ là đứt. Vì thế, mỗi lần ra trận, quân vương đều bắt ông rèn cho kỳ đủ số. Nhưng càng rèn nhiều, chiến tranh càng leo thang, người chết càng nhiều, dân càng khổ. Thạch biết điều đó, nhưng lòng lại tự nhủ: ta chỉ làm theo lệnh, ta không giết ai. Cho đến một ngày, trong cuộc chiến lớn, người bạn thân nhất của Thạch, một người lính hiền lành tên Phong, cầm chính thanh kiếm mà Thạch rèn. Trong trận chiến, anh bị dồn vào đường cùng và chết dưới lưỡi kiếm ấy. Trước khi chết, Phong nhìn Thạch và nói: huynh rèn sắc quá nên mạng người nhẹ quá. Thạch ám ảnh đến mức phát điên. Trước khi chết, ông thề: nếu ta còn tạo ra vũ khí mang khổ đau, đôi tay ta hãy bị nung tới cháy. Lời thề ấy theo nghiệp. Và kiếp này, khi ông tiếp tục rèn vũ khí, lời thề bắt đầu phát tác. 4. Lửa không đốt mà nghiệp đốt. Thiền sư đưa Lập ra sân đá sau chùa, nơi từng giải nghiệp cho nhiều người. Trên bàn có chuẩn bị một chậu nước trong, một bát tro trắng, một thanh sắt nguội và một mảnh vải cũ rách. Lập nhìn những thứ ấy mà sợ. Thầy định làm gì? Không làm gì cả. Chỉ giúp ông nhìn thẳng vào lời thề của chính ông. Trí Hải đốt lò rèn nhỏ trong sân. Ngọn lửa bùng lên nhưng ánh sáng không làm ông loạn tâm. Ông đặt thanh sắt vào ngọn lửa. Sắt đỏ dần, ánh lên màu hồng. Lập, ông hãy đưa tay lại gần đây. Lập kinh hoàng: con sẽ bị phỏng mất. Đó là điều ông tự thề. Thiền sư nói. Câu nói ấy như cắt đứt mọi đường chạy trốn. Lập nhìn bàn tay mình. Cả đời cầm búa, cầm sắt nóng, nhưng chưa lần nào sợ như lúc này. Người tạo nghiệp phải tự thấy nghiệp. Thiền sư nói thêm. Cuối cùng, Lập đưa hai bàn tay, run lẩy bẩy, đặt gần thanh sắt đỏ. An Nhiên quay đi, không dám nhìn. Nhưng điều kỳ lạ xảy ra. Sắt đỏ không làm da thịt Lập bỏng. Ngược lại, chính đôi tay ông tỏa ra tro bụi như đang tự đốt. Thiền sư đặt hai ngón tay lên mu bàn tay ông. Tự tay ông rèn nên đau khổ của bao người. Không phải ai cũng dùng đồ ông tạo ra để làm điều ác, nhưng chỉ cần một người, nghiệp đã nối. Ông có chấp nhận điều đó? Nước mắt Lập trào ra. Con chấp nhận. Sắt đỏ bỗng nguội nhanh. Bàn tay Lập hết đỏ, hết sưng, nhưng run như vừa buông được một gánh nặng nghìn cân. 5. Vật chứng của nghiệp: búa và lò rèn. Thiền sư đưa mảnh vải cũ cho Lập. Hãy bọc cây búa vào đây. Sao ạ? Vì cây búa này đã hấp thu lời thề xưa của ông. Lập run rẩy làm theo. Khi vải chạm vào búa, mặt sắt tối lại, không còn ánh thép. Trí Hải nói. Đem búa về, mở lò rèn. Nhưng từ nay, không rèn dao kiếm nữa. Rèn nông cụ, rèn đồ cứu người, rèn thứ giúp người sống, không phải chết. Lập cúi đầu thật thấp. Con xin tuyệt đối làm theo lời thầy.
Đó không phải lời ta. Đó là cách ông tự cắt sợi dây trói mình. 6. Hóa giải nghiệp, bàn tay đổi nghề, nghiệp đổi hướng. 3 ngày sau, Lập trở về làng. Ông dỡ lò rèn cũ, xây một lò mới nhỏ hơn, dùng 9 mảnh vải bọc búa treo trước cửa. Ai hỏi mua dao, ông đều từ chối. Ông chỉ rèn, cuốc, cày, liềm, dụng cụ làm vườn, dụng cụ sửa nhà. Lạ thay, từ ngày ấy, những vụ cãi vã liên quan đến vũ khí ông rèn biến mất. Bàn tay ông trở lại bình thường, nhưng cảm giác nóng rát ấy mãi là một lời nhắc. Và người dân trong vùng gọi ông là Lập thợ rèn cứu người. Kể từ ngày đó, đêm hôm ấy, An Nhiên rót trà cho sư phụ. Sư phụ, con nhận ra nghiệp có thể đến từ cả những thứ mình tạo ra, dù mình không trực tiếp gây hại. Thiền sư gật đầu. Đúng vậy. Nghiệp giống như dòng nước. Dù chỉ một giọt rơi xuống, nó vẫn tạo ra sóng. Vậy trong số những người tới đây, có ai mang theo nghiệp mà chính họ cũng không biết mình đang tạo ra không ạ? Trí Hải nhìn ra cổng chùa, nơi có bóng một người phụ nữ đang đứng xa xa dưới bóng trăng. Ngày mai, người đó sẽ đến. Nghiệp của bà ấy không nằm trong lời nói, không trong đôi tay, mà nằm trong những gì bà ấy đã chọn không nhìn thấy. An Nhiên rùng mình. Không nhìn thấy. Thiền sư đặt chén trà xuống, giọng sâu. Có những nghiệp không do hành động, mà do sự làm ngơ. Bóng nghiệp sau cánh rừng. Truyện răng dạy nhân quả, nghiệp duyên, gia ca truyền sinh. Buổi chiều tại chùa Vô Ưu, gió từ dãy đồi phía tây thổi về mang theo mùi đất ẩm và mùi nhựa lá mới. An Nhiên đang quét sân, từng vệt chổi đều đặn và thông thả như nhịp thở. Những ngày qua cậu đã trải qua nhiều biến động nội tâm sau loạt bài học từ thiền sư Trí Hải, nhất là chuyện của người thợ rèn, người tiều phu, cư sĩ Từ An. Tất cả như chuỗi mắt xích trong một bức tranh lớn hơn mà cậu chưa nhìn thấy trọn. Hôm nay, có điều gì đó khiến lòng An Nhiên bồn chồn. Không có lý do rõ ràng. Cậu chỉ thấy gió lùa qua cánh rừng sau lưng chùa tựa như đang réo gọi, như có một dòng nghiệp đang chuyển động. Khi An Nhiên ngẩng đầu, thiền sư Trí Hải đã đứng cạnh lúc nào không hay. Thầy nhẹ nhàng hỏi, con nghe thấy gì không? An Nhiên nheo mắt nhìn cánh rừng xa. Dạ chỉ là tiếng gió. Thiền sư lắc đầu. Không phải gió đang gọi con, là nghiệp duyên. Câu nói khiến An Nhiên giật mình. Nghiệp? Nghiệp gì vậy thầy? Một thứ đã theo con từ rất xa xưa, nay đủ nhân duyên để cất tiếng. Hôm nay, ta sẽ đưa con đi vào rừng. Ở đó có người đang chờ. Một vị lão trong rừng. Con đường vào rừng ẩm và đặc mùi lá mục. Chim kêu thưa thớt. Mặt trời bị che phủ bởi tầng cây dày. Thiền sư đi trước, từng bước vững chãi, còn An Nhiên theo sau, lòng đầy băn khoăn. Đi được một đoạn, ánh lửa bập bùng hiện ra giữa khoảng trống. Một lão già tóc bạc xõa dài đến thắt lưng đang ngồi trước lửa, đung đưa tay như đang sưởi hơi ấm của quá khứ. Khi thấy Trí Hải, lão đứng dậy, khẽ cúi đầu. Lạ kỳ thay, lão già này trông như người từng quen biết. A Di Đà Phật, Trí Hải. Ta biết hôm nay thầy sẽ tới. An Nhiên thì ngỡ ngàng. Thầy quen ông ấy à? Thiền sư mỉm cười. Không chỉ ta, cả con cũng quen ông ấy. Chỉ là con chưa nhớ ra thôi. An Nhiên nhìn lão già kỹ hơn, đôi mắt đục nhưng sắc lạnh, chất chứa biết bao khổ đau chưa tan. Lão nhìn cậu rất lâu, như nhìn xuyên qua lớp da thịt hiện tại để chạm vào một phiên bản rất xa xưa. Sa Di trẻ, con không biết ta, nhưng ta biết con rất rõ. Cậu lùi một bước. Con thật sự chưa từng gặp ông. Thiền sư đặt tay lên vai cậu. Con từng nợ ông ấy một điều. Hôm nay ta dẫn con đến để trả lời món nợ đó bằng sự hiểu biết. Lão già thở dài, tay run run. Ta chỉ muốn biết, vì sao năm xưa ngươi bỏ ta lại giữa cánh rừng cháy. Câu nói ấy như tiếng búa giáng thẳng xuống tâm An Nhiên. Ngực cậu siết lại. Con. Năm xưa. Trí Hải nhìn cậu. Hôm nay,
con phải nghe cho hết. Nghe để thấy nghiệp không mất đi, nó chỉ chờ ngày trổ quả. 2. Kiếp xưa, người canh rừng và cậu bé mồ côi. Ngọn lửa trước mặt lóe sáng, rồi mờ đi, và An Nhiên thấy mọi thứ quanh mình tan dần, nhường chỗ cho một cảnh tượng khác, một kiếp sống xa xưa. Cậu thấy một cậu bé gầy gò, dơ bẩn, đang run rẩy giữa cánh rừng bị gió bão táp đến nghiêng ngã. Một người đàn ông lực lưỡng, chính là lão già lúc nãy, đang chống đỡ một thân cây sắp đổ để che cậu bé khỏi bị nghiền nát. Người đàn ông quát: "Mau chạy đi, ta giữ được." Cậu bé sợ hãi: "Không, con không bỏ người lại. Chạy đi, nếu không cả hai chết." Trong khoảnh khắc ấy, cậu bé chạy. Nhưng khi chạy đến được vùng đất an toàn, bé quay lại, chỉ thấy lửa rừng bao trùm tất cả. Cậu bé gục xuống đất, khóc nức nở. Hình ảnh ấy vụt tắt. Trở về hiện tại, An Nhiên run giọng: "Là con sao? Kiếp đó là con." Thiền sư gật đầu: "Con là cậu bé được ông ấy cứu. Nhưng kiếp ấy, vì quá sợ hãi, con bỏ chạy, mang theo ám ảnh suốt đời. Đau đớn thay, ông ấy tưởng rằng con chạy bỏ ông ấy mà không hề quay lại." Lão già nhìn An Nhiên, đôi mắt đỏ ngầu: "Ta tưởng ngươi bỏ ta để chạy theo mạng sống của chính mình. Ta gục trong đám cháy, chết trong oán hận." An Nhiên nghẹn họng: Con không cố ý, con là trẻ con chỉ sợ." Thiền sư nhẹ giọng: "Nhưng nghiệp không xét lý do. Nghiệp chỉ nhìn hành động và tâm chấp trước." 3. Oan thiên không tự tan. Lão già ngồi xuống, hơi run: "Ta theo oán khí ấy suốt nhiều kiếp. Trước khi thiêu thân trong lửa, ta nghĩ ngươi bỏ rơi ta để sống, nên lòng ta kết lại thành một cúc hận sâu. Và hôm nay, ta chỉ muốn biết một điều, ngươi có thật sự bỏ ta lại vì muốn sống?" Giọng lão già như nghẹn, như muốn bật khóc. An Nhiên quỳ xuống trước mặt lão, nước mắt rơi lã chã: "Con không cố ý, con thật sự không cố ý, con chạy vì con sợ. Nhưng khi con quay lại, con không thấy ông đâu nữa." Lão nhắm mắt: "Vậy là ta đã thù oán con suốt bao kiếp, vì một điều không tồn tại." Thiền sư Trí Hải thở dài: "Oan thiên là vậy. Nó được sinh ra không phải từ sự thật, mà từ cảm xúc bị tổn thương. Nếu không có trí tuệ, oan thiên nuôi lấy chính nó, rồi lớn mãi." Rồi thầy nhìn An Nhiên: "Hôm nay con cần trả lời 2 câu hỏi. 1. Con có còn trách bản thân kiếp xưa vì đã chạy? 2. Con có sẵn lòng dứt nghiệp bằng tâm từ bi?" An Nhiên nghẹn ngào: "Dạ có, con sẵn lòng." 4. Giải nghiệp như ánh lửa tắt. Thiền sư đưa tay lên, kết ấn. Gió ngừng thổi. Lửa trước mặt vụt sáng lên, rồi tách ra thành 2 luồng sáng nhỏ. Một luồng chiếu vào lão già, một luồng chiếu vào ngực An Nhiên. Thầy nói: "Nếu 2 tâm cùng buông bỏ, cúc nghiệp sẽ tự tan." An Nhiên chắp tay: "Kiếp xưa con vô minh, sợ hãi, yếu đuối. Mong ông tha thứ." Lão già run run: "Ta cũng xin lỗi. Ta mang lòng oán ngươi quá lâu. Ta đã nhìn mọi chuyện qua nỗi sợ bị bỏ rơi, chứ không nhìn bằng sự thật." Khi lão nói dứt câu, luồng ánh sáng nơi ngực ông rung lên, rồi tan thành bụi. Thiền sư mỉm cười: "Oan thiên nhiều kiếp đã xong." Lão già nhìn An Nhiên thật lâu. Ánh mắt ông giờ đầy nhẹ nhõm: "Ngươi hãy sống tốt kiếp này. Còn ta đi được rồi." Nói rồi, ông cúi đầu thật sâu. Cơ thể ông nhẹ như khói, hòa vào không trung. 5. Bài học của nghiệp. Khi 2 thầy trò quay về chùa, trời đã tối. An Nhiên đi cạnh thầy, lòng vẫn còn ấm ấm, bồi hồi khó tả. "Thầy ơi, con không nghĩ nghiệp lại bám con lâu đến thế." Trí Hải đáp: "Con có thể quên, nhưng nghiệp thì không. Con có thể bỏ chạy, nhưng nghiệp không chạy theo hướng của con, nó chạy theo hướng của tâm con. Mỗi khi con sợ hãi, nghiệp ấy lại rung lên. Mỗi lần con tránh né, nghiệp ấy lại lớn hơn." An Nhiên cúi đầu: "Con hiểu rồi, chỉ khi đối diện bằng trí tuệ, nghiệp mới thật sự mở ra."
Thiền sư mỉm cười. Tốt, con đang trưởng thành. Nhưng hành trình của con còn dài lắm, vì còn rất nhiều duyên xưa chưa đến hạn. Hôm nay là oan khiên, ngày mai có thể là nghiệp báo, ngày kia có thể là lời hứa không trọn. Tất cả đều đang chờ con tỉnh thức. Rồi thầy vỗ nhẹ lên vai cậu. Nghĩ đi, từ mai, nghiệp mới sẽ đến. Nghiệp khẩu tiếng nói làm rung động ba đời. Buổi tối ở chùa Vô Ưu, trăng tròn vằng vặc treo trên đỉnh núi, ánh sáng rải xuống sân gạch như lớp sương bạc. An Nhiên ngồi xếp bằng dưới gốc đại cổ thụ, tựa lưng vào thân cây, hít sâu hơi gió mát. Sau sự kiện giải nghiệp với lão già trong rừng, tâm cậu nhẹ đi rất nhiều, nhưng sâu bên trong vẫn có một nỗi lặng buồn mà cậu không gọi thành tên. Thiền sư Trí Hải đi đến, tay cầm một chiếc đèn lồng cũ. Ánh sáng vàng hắt nhẹ lên gương mặt thầy. Con nghĩ gì mà mặt trông ngổn ngang vậy? An Nhiên thành thật. Con sợ, còn nhiều nghiệp nữa đang chờ. Con không biết mình có đủ sáng suốt để đối diện không? Thiền sư cười khẽ. Nghiệp không đáng sợ. Chỉ có vô minh mới đáng sợ. Tối nay, nghiệp khác sẽ đến. Nhưng không phải từ quá khứ xa mà từ chính miệng con trong kiếp này. An Nhiên giật mình. Con đã nói điều gì sai sao thầy? Khẩu nghiệp. Một lời nói nhỏ có thể rung động ba đời. Đêm nay, con sẽ hiểu điều đó. Một người lạ xin nước, hạt mầm của nghiệp. Khi hai thầy trò vừa bước ra khỏi sân, có tiếng gọi khe khẽ. Cho tôi xin ngụm nước. Một người đàn ông gầy gò, áo rách te tua, mặt nhợt nhạt như kẻ sắp kiệt sức đang đứng ngoài cổng chùa. Hơi thở yếu đến mức gió thổi cũng có thể quật ngã. An Nhiên vội chạy ra. Dạ ông đợi chút, con lấy nước cho. Nhưng khi cậu chuẩn bị quay vào, người đàn ông ho sặc sụa một tiếng, rồi hỏi. Ở đây, có phải chùa Vô Ưu nơi ai vào cũng được giúp không? Cậu đáp ngay. Dạ đúng rồi à, chỉ cần. Người đàn ông hằn mắt. Vậy tại sao hôm trước ta đến đây, một chú tiểu đã xua đuổi ta? An Nhiên ngẩn người. Dạ hôm trước. Người đàn ông nhìn thẳng vào mắt An Nhiên. Là chính ngươi. Hai lời nói ngày xưa. Hình ảnh vụt hiện trong đầu An Nhiên. Hôm đó, trời mưa lớn. Cậu đang dọn dẹp hiên chùa. Một người lạ mặt say rượu, dáng vẻ luộm thuộm đến gần xin vào trú tạm trong chùa. Cậu đã nói. Đi chỗ khác đi. Chùa không chứa người say. Một câu nói không ác ý, nhưng lạnh. Không thô lỗ, nhưng thiếu từ tâm. Không lớn tiếng, nhưng làm tổn thương. Hôm ấy cậu chỉ sợ người say làm phiền, đâu nghĩ rằng một câu nói có thể xô một phận người vào bóng tối. Trở về hiện tại, An Nhiên cúi đầu. Con không nghĩ ông nhớ. Người đàn ông nói, giọng run. Ta nhớ, vì hôm đó ta muốn kết thúc đời mình. Ta đi ngang chùa mong có ai cho ta một lời dịu dàng. Nhưng ngươi bảo ta đi chỗ khác. Câu nói đó như nhát dao chặt sợi dây cuối cùng níu ta vào cuộc đời. An Nhiên sững người. Thiền sư đứng cạnh, giọng trầm xuống. Con thấy chưa? Một lời thốt ra trong vô tâm nhưng chạm vào đúng vết thương của một người đang tuyệt vọng là một nghiệp nặng. 3 nghiệp trổ quả, không cần đến kiếp sau. Người đàn ông lau mắt. Nếu hôm đó ta chết, nghiệp của ngươi nặng lắm. Nhưng may thay, ta vẫn sống. Và ta quay lại đây, không phải để hỏi tội. An Nhiên ngẩng lên, đôi mắt ướt. Ông, quay lại để làm gì? Để hỏi, liệu ngươi có thật sự hiểu cái miệng bé nhỏ ấy, có thể đẩy ai xuống vực hay không? An Nhiên run giọng. Con hiểu rồi. Con xin lỗi. Người đàn ông nói. Lời xin lỗi không xóa được nghiệp. Chỉ có sự thay đổi mới làm được. Thiền sư Trí Hải tiếp lời. Tối nay ta sẽ kể cho con nghe một câu chuyện tiền thân. Chuyện về một lời khiến cả một quốc gia sụp đổ. 4. Chuyện tiền thân, con chim nói dối. Ngày xưa, trong một khu rừng lớn, có một con chim bé xíu, tên là La Cua. Nó thích nói đùa và nói dối cho vui.
Dù lời nói không ác ý, nhưng chúng gieo hoang mang cho các loài thú. Một ngày nọ, nó đậu trên cành cây và hét lên. Cháy rừng! Cháy rừng rồi! Bầy nai hoảng loạn chạy tán loạn, nhiều con bị thương. Hổ báo cũng nhốn nháo. Cả khu rừng như vỡ tung. Nhưng thật ra chẳng có đám cháy nào. Các loài trách mắng La Cua, nhưng nó chỉ cười. Chỉ là trò đùa thôi mà. Rồi một ngày, thật sự có cháy rừng. La Cua lại hét lên. Cháy rừng! Chạy mau! Nhưng lần này, không ai tin nó. Hậu quả là cả khu rừng bị thiêu rụi. La Cua nhìn cảnh tượng ấy, khóc nức nở. Chỉ vì miệng ta mà bao nhiêu sinh mạng mất. Khi kể đến đây, thiền sư Trí Hải dừng lại. La Cua chính là con trong một tiền kiếp xa xưa. Con từng dùng miệng không đúng cách, gây ra chuyện lớn. Kiếp này, khẩu nghiệp đến sớm để con sớm sửa đổi. An Nhiên sững người. Vậy kiếp nào con cũng mắc khẩu nghiệp sao? Không phải. Nhưng tâm con dễ buông lời thiếu suy xét. Vì vậy nghiệp khẩu theo sát con để nhắc nhở. Năm hóa giải không phải bằng lời, mà bằng hành. Thiền sư quay sang người đàn ông. Hôm nay ông đến đây không phải để đòi nợ, mà để mở nút thắt cho cậu ấy, đúng chăng? Người đàn ông gật đầu. Ta đã tìm được cha mẹ đã cai rượu và sống khá hơn. Ta chỉ quay lại để trả lại lời nói hôm ấy để nó không còn ám ngươi nữa. An Nhiên quỳ xuống. Con xin lỗi. Con thật lòng xin lỗi. Từ hôm nay con nguyện dùng lời nói để cứu người, không để làm đau ai nữa. Người đàn ông nghẹn ngào. Ta tha thứ. Còn con, cố mà sống cho tốt. Thiền sư kết ấn, đặt tay lên đầu An Nhiên. Quan hiểu đã tan. Khẩu nghiệp của con nhẹ đi rồi. Nhưng con phải nhớ, lời nói có thể cứu người, cũng có thể giết người. Cẩn khẩu, chính là giữ mạng cho người khác và cũng cho chính mình. 6. Kết, một lúc MI đang tới. Đêm hôm đó, An Nhiên ngồi trước hiên chùa rất lâu. Cậu nhìn đôi môi của mình, nhận ra một câu nói nhỏ như chiếc lá nhưng có thể đổ cả cánh rừng. Thiền sư từ phía sau nói. Con còn phải học nhiều. Ngày mai nghiệp khác sẽ đến. Không còn là oan, không còn là khẩu, mà là nghiệp ái chấp buộc ràng. Thứ nghiệp khó mở nhất trong đời người. Gió lay động tán đại cổ thụ. Trăng soi xuống như chứng giám cho một bài học nữa vừa được ghi vào con đường tu tập của Sa Di An Nhiên. Nghiệp ái dây oan từ một kiếp xa xưa. Đêm ở chùa Vô Ư yên tĩnh đến lạ. Mặt trăng ẩn sau lớp mây mỏng, như đang che giấu điều gì. Từ sau bài học về khẩu nghiệp, An Nhiên cảm thấy tâm mình nhẹ hơn nhưng cũng mơ hồ bất an. Thiền sư Trí Hải đã nói, ngày mai nghiệp ái sẽ đến. Đó là sợi dây khó mở nhất. Và quả đúng như vậy, nghiệp ái không đến bằng tiếng động, không đến bằng cảnh tượng dữ dội, mà đến bằng một ánh mắt. Một người con gái đến chùa cầu siêu. Buổi sáng hôm ấy, hoa đại rơi đầy sân. An Nhiên đang quét sân thì cổng chùa mở ra. Một người phụ nữ mặc áo lam bước vào, dáng vẻ thanh thoát nhưng đôi mắt đượm u buồn. Cô cúi chào. Dạ thầy cho con hỏi, con muốn đăng ký lễ cầu siêu cho mẹ. Giọng nói ấy làm An Nhiên giật mình. Không phải vì quen thuộc, mà vì nó làm tim cậu chao khẽ một nhịp. Cậu lúng túng. Dạ được ạ, cô vào bên này đi. Khi cô bước qua, một cơn gió thoảng qua. Mùi hương nhẹ như cỏ non thoáng chạm vào mũi An Nhiên. Cậu đứng im vài giây, thấy tâm mình dao động, một điều hiếm xảy ra ở chùa Vô Ư. Thiền sư Trí Hải từ xa nhìn thấy hết, nhưng im lặng. Cuối buổi, cô quay lại chào cậu. Con tên là Liên. Cảm ơn thầy đã giúp con. Nụ cười của cô nhẹ như sương, nhưng lại khiến trái tim An Nhiên rung lên. Hai nghiệp khởi, một cảm giác khó gọi tên. Suốt ngày hôm đó, An Nhiên không thể tập trung tụng kinh. Dù chỉ gặp một lần, gương mặt Liên cứ hiện lên trong đầu cậu như một nét vẽ còn dang dở của kiếp nào. Buổi tối, trong khi châm đèn dầu, cậu vô thức nói.
Sao con thấy như đã gặp cô ấy ở đâu rồi? Thiền sư Trí Hải ngồi dưỡng trà, mỉm cười. Vì con đã từng gặp. Không phải một lần, mà là 3 kiếp. An Nhiên giật mình. Ba kiếp. Và cả 3 kiếp đó, con đều mắc nghiệp ái với người đó. Cậu cúi đầu. Thầy con đâu muốn vướng bận. Không phải con muốn, mà là nghiệp muốn. Giọng thiền sư nhẹ nhưng sắc như lưỡi kiếm. Đêm nay, ta sẽ dẫn con vào thiền định sâu để thấy được kiếp đầu tiên, nơi con và người ấy kết sợi dây oan nghiệt. 3. Hồi hướng kiếp 1, chuyện tiền thân của hai người. Thiền sư đặt tay lên đỉnh đầu An Nhiên, truyền khí. Mọi âm thanh chậm dần, ánh đèn mờ đi, và trước mắt cậu hiện ra một thế giới khác. Kiếp thứ nhất, chuyện chàng thợ gốm và nàng bán hoa. Ngày xưa, tại một ngôi làng nhỏ bên bờ hồ rộng, có một chàng thợ gốm tên Nandaka. Anh làm gốm rất đẹp, hiền lành và ít nói. Trong làng có một cô gái bán hoa tên Mali, xinh đẹp và nết na. Họ thương nhau, nhưng gia đình Mali không đồng ý vì Nandaka nghèo. Một ngày nọ, Mali khóc trước mặt Nandaka. Chúng ta kiếp này không đến được với nhau. Hay để kiếp sau? Nandaka đau đớn đáp. Dù là kiếp sau hay trăm kiếp nữa, anh cũng tìm em. Anh thề sẽ không bao giờ buông tay. Lời thề ấy chính là nút thắt của nghiệp ái. Sau đó, Mali bị gả cho một người giàu có. Nandaka tuyệt vọng, trầm mình xuống hồ. Khi hấp hối, anh lẩm bẩm. Kiếp sau anh sẽ đi tìm em nhất định. Thiền sư kể đến đây, giọng trầm xuống. Nandaka là con. Mali là cô gái hôm nay tên Liên. An Nhiên nghe mà tay lạnh dần. Vậy con tự buộc mình vào lời thề đó. Phải. Và nghiệp ái bắt đầu từ chính miệng của con. 4. Kiếp thứ hai, tình không trọn. Hình ảnh lại xoay chuyển. Một kiếp khác hiện ra. An Nhiên thấy mình là một chàng mục đồng nghèo, còn Liên là tiểu thư con quan. Họ thương nhau âm thầm. Một ngày nọ, cô nói, kiếp này chúng ta không thể đâu, nhưng kiếp sau. Và chàng mục đồng lại trả lời câu nói năm xưa. Dù trăm kiếp, ta cũng tìm nàng. Nhưng kiếp đó, mục đồng chết sớm vì bệnh. Tình cảm không trọn, nhưng lời hứa thì còn nguyên. Thiền sư nói, lời nói là nhân, khao khát là gió, ái dục là lửa. Cả ba hòa lại thành một nghiệp dây vô cùng bền. 5. Kiếp thứ ba, oan ái đầy nước mắt. Thời gian lại đổi. Cậu thấy mình trong kiếp gần nhất là người lính, còn nàng là người y tá. Lúc hấp hối trên chiến trường, nàng nắm tay cậu mà khóc. Nếu có kiếp sau, ta hứa sẽ gặp lại. Cậu, vẫn là An Nhiên của bây giờ, lại thì thầm. Ta sẽ đi tìm nàng. Hai lời hứa chồng lên nhau, khóa chặt cả hai linh hồn. Thiền sư kết luận. 3 kiếp, 3 lời thề. Không kiếp nào trọn vẹn. Nên kiếp này, duyên gặp lại để trả. Không phải để yêu, mà để gỡ. 6. Trở lại hiện tại, sợi dây cũ siết càng chặt. An Nhiên mở mắt, mồ hôi thấm ướt cả cổ áo. Cậu run giọng. Thầy, giờ con phải làm sao? Con phải tỉnh. Vì nếu chỉ cần một phút mềm lòng, nghiệp ái sẽ trói con vào biển khổ một lần nữa. An Nhiên siết tay lại. Con không muốn yêu đương nữa. Con muốn tu. Thiền sư nhìn sâu vào mắt cậu. Muốn tu thì phải trả nợ. Không thể tránh. Ngày mai, Liên sẽ quay lại. Sợi dây sẽ bắt đầu lay động dữ dội. Con phải đứng vững. 7. Ngày định mệnh. Quả thật đúng như lời thầy nói. Sáng hôm sau, Liên quay lại chùa để hoàn tất thủ tục cầu siêu. Khi nhìn thấy An Nhiên, mắt cô sáng lên một cách kỳ lạ. Gặp thầy con thấy bình an lạ thường. Cứ như con đã từng quen. Tim An Nhiên đập mạnh một nhịp. Cậu cúi đầu thật sâu. Dạ, có lẽ duyên thôi à. Liên nhìn cậu rất lâu.
thầy có từng gặp con chưa? An Nhiên im lặng. Linh cảm rằng nếu trả lời có, nghiệp ái sẽ kéo hai người vào vòng xoáy. Thiền sư từ phía sau bước ra, nói thay. Tất cả gặp nhau đều là duyên. Nhưng duyên để hóa giải hay để buộc ràng, là do tâm mỗi người. Liên chắp tay lễ phép rồi rời đi. Khi dán cô khúc sau cổng chùa, An Nhiên cảm giác như một phần trong lòng mình bị kéo theo. 8. Nghiệp ái trổ quả. Buổi tối, trong lúc thiền dưới gốc đại, An Nhiên nghe vọng lên một giọng nói trong tâm trí. Kiếp này, ta gặp lại rồi. Cậu mở mắt, thở dồn dập. Thiền sư xuất hiện từ bóng tối. Con đã bước vào giai đoạn nghiệp trổ. Từ nay, tâm con sẽ bị thử thách mỗi ngày. Con phải làm gì để giải? Con phải đối diện. Không chạy, không tránh, không bám, không đẩy. Chỉ nhìn thẳng vào duyên ấy bằng chánh niệm. Thiền sư bỏ một chiếc lá xuống đất. Con thấy chiếc lá này rơi không? Dạ thấy. Nó rơi vì đủ duyên. Nhưng khi gió ngừng, nó sẽ nằm yên. Tâm con cũng vậy. Duyên đến, chỉ nên thấy. Không được thề. Không được níu. Không được khởi tưởng. An Nhiên cúi đầu. Con hiểu. Thiền sư đưa mắt nhìn về chân trời. Nhưng con chưa hiểu hết đâu. Tối mai nghiệp ái sẽ mở chương mới. Vì một người khác sẽ đến chùa. Một người liên quan đến cả con và Liên. Giọng thầy trầm xuống như tiếng chuông chùa đêm. Đó là nghiệp ghen, nghiệp chấp, nghiệp chiếm hữu. Khởi đầu cho một trong những bài học khó nhất. Nghiệp của kẻ đánh mất lương tâm. Một câu chuyện về sự lừa dối, gian trá và hậu quả âm thầm theo đuổi qua nhiều kiếp. Gió chiều sắp tắt. Những tán bồ đề sau chùa Vô Ưu lay nhẹ như đang thì thầm với ánh nắng cuối ngày. Sari An Nhiên xách một thùng nước đi qua sân chùa, ánh mắt thoáng lo âu. Suốt mấy ngày nay, chùa luôn xuất hiện một người đàn ông lạ mặt, hốc hác, râu tóc bù xù, ánh mắt đỏ hoe như người mất ngủ triền miên. Hôm ấy, khi An Nhiên đang quét sân, người đàn ông lại đến. Ông ta đứng trước cổng, do dự rất lâu rồi mới đặt chân vào, như thể mỗi bước đi đều nặng nề bởi một gánh nợ vô hình. An Nhiên nhẹ nhàng hỏi. Thưa bác tìm ai ạ? Người đàn ông cúi đầu. Tôi muốn gặp sư phụ của thầy. Giọng ông run, như ẩn chứa điều gì đó không nói thành lời. Một kẻ mang gương mặt thất thần. Trong chánh điện vắng, thiền sư Trí Hải lặng lẽ thắp nén hương. Người đàn ông quỳ xuống, nước mắt rơi lã chã. Bạch thầy, xin thầy cứu con. 3 tháng rồi, đêm nào con cũng gặp bóng đen đứng ở cuối giường. Không nói, không cử động, chỉ nhìn con như muốn đòi mạng. Thiền sư nhìn ông với ánh mắt từ hòa. Ông kể rõ hơn đi. Người đàn ông tên là Lâm, chủ một xưởng gỗ. Ông thở dài, hai bàn tay đang vào nhau đầy căng thẳng. Con nghĩ có lẽ con bị nghiệp theo. Con đã lừa một người và anh ấy chết vì con. An Nhiên giật mình. Thiền sư nhẹ gật đầu, ra hiệu Lâm tiếp tục. Năm ngoái, con làm ăn thua lỗ. Con quen một anh thợ tên Tình. Anh ấy hiền lành lắm, tin con vô điều kiện. Con năn nỉ anh ấy đứng tên vay giúp con một khoản lớn. Con hứa chỉ mượn vài tháng, nhưng khi chủ nợ siết, con bỏ trốn. Họ đến nhà anh ấy, đập phá, đánh đập. Vợ con anh ấy ôm 2 đứa nhỏ chạy sang tỉnh khác. Còn anh ấy uất quá, hóa điên rồi tự vẫn. Nói đến đây, Lâm bật khóc. Con không dám đến đám tang. Nhưng từ đó, cứ nhắm mắt lại là thấy anh ấy đứng cạnh đầu giường. Không nói, không trách, chỉ nhìn. Cái nhìn đó nó như móc vào tim con. Con sợ lắm thầy ơi. Con không ngủ nổi nữa, con sắp phát điên rồi. An Nhiên khẽ thở dài. Thiền sư vẫn giữ sự bình thản như mặt hồ không gợn. Lâm, ông biết vì sao ông bị ám như vậy không? Vì con gây chết người. Không chỉ thế. Thầy nói chậm, rõ từng chữ. Ông đánh mất lương tâm vào ngày ông bỏ mặc người đã giúp mình. 2. Căn nguyên từ một kiếp xưa.
Thiền sư chậm rãi nhắm mắt. Một lát sau, thầy mở mắt, giọng trầm xuống. Nhân duyên giữa ông và anh Tình không phải chỉ mới từ đời này. Nó đã bắt đầu từ rất lâu rồi. Lâm ngừng khóc, ngẩng đầu lên đầy kinh ngạc. Thiền sư nói, trong một tiền kiếp xa xưa, ở một vùng núi nghèo, ông và anh ấy từng là bạn thân. Khi đó, ông là thợ săn, anh ấy là người dẫn đường. Một lần, vì ham bắt được con hươu lớn, ông dụ anh ấy đi vào mỏm đá nguy hiểm. Ông đã biết mỏm đá đó sắp sụp nhưng không nói, chỉ muốn vượt trước để giành công đầu. Giọng thầy trầm xuống như tiếng chuông mưa. Khi mỏm đá gãy, anh ấy rơi xuống vực. Trước khi chết, anh ấy nhìn ông đúng cái cách mà trong đời này ông nhìn thấy khi ngủ. Lâm tái mặt. An Nhiên lặng người. Ông chạy trốn tội lỗi suốt đời ấy. Và rồi luân hồi xoay chuyển, đời này, ông lại một lần nữa lợi dụng lòng tin của anh ấy, khiến gia đình anh tan nát. Lâm khóc như mưa. Vậy, con phải làm sao để thoát khỏi ám ảnh này? Thiền sư đáp. Không phải thoát, mà phải ế trả. Ba báo ứng không phải là trừng phạt, mà là lời nhắc. Thầy Trí Hải rót chén trà nóng, đặt trước mặt Lâm. Người chết không về đòi mạng, nhưng lương tâm ông thì gọi ông dậy mỗi đêm. Đó là tiếng chuông tỉnh thức, không phải lời nguyền. Lâm run rẩy. Thưa thầy, con có thể trả kiểu gì? Người chết đã chết rồi. Thiền sư lắc đầu. Nghiệp không nằm ở xác chết, mà nằm ở nỗi đau ông đã gây ra. Thầy nhìn thẳng vào ông. Ông đã từng tước đi hy vọng của hai đứa trẻ. Hãy trả lại hy vọng ấy. Ông đã từng đẩy một người đàn ông vào tuyệt vọng. Hãy gieo niềm tin cho nhiều người khác. Ông đã khiến một người đàn bà phải ôm con bỏ trốn. Hãy tìm lại họ, xin lỗi và bù đắp. Không phải để xóa lỗi, mà để nuôi lại phần lương tâm đã chết trong ông. Lâm nghẹn ngào. Nhưng, con tìm họ bằng cách nào? Họ bỏ đi không để lại dấu vết. Thiền sư trầm ngâm. Nếu ông thật lòng muốn trả nghiệp, nhân duyên sẽ mở đường. Còn nếu ông chỉ sợ hãi mong thoát khỏi bóng đen, thì dù ông chạy đến đâu, để nó thì cũng theo ông. 4. Hành trình chuộc lại một phần lương tâm. Từ hôm ấy, Lâm ở lại chùa 3 ngày, giúp quét lá, dọn sân, nấu cơm. Gương mặt hốc hác của ông dần bớt căng thẳng. Ánh mắt bớt sự hoảng loạn. Trên ngày thứ 4, ông quỳ trước thiền sư. Bạch thầy, con muốn đi tìm vợ con anh Tình. Thiền sư gật đầu. Đi đi. Nhưng hãy nhớ, ông không đi để mong họ tha thứ. Ông đi để xin phép được gánh một phần đau khổ mà họ phải gánh thay ông. Lâm cúi lạy, nước mắt rơi xuống nền gạch lạnh. Trước khi Lâm rời chùa, An Nhiên tiễn ra cổng. Bác có sợ không? Lâm nhìn cậu bé Sari, rồi mỉm cười nhạt. Còn gì đáng sợ hơn việc chính mình không dám nhìn lại lỗi lầm của mình. Giờ bác chỉ sợ một điều, không kịp sửa sai. Ông đi khuất theo con đường nhỏ hướng ra phố chợ. Chiều xuống, bóng ông kéo dài trên mặt đất, nhưng lần này, không còn chiếc bóng đen nào đi phía sau nữa. 1 tháng sau. Một buổi sáng nọ, khi An Nhiên đang gánh nước, cậu nghe tiếng xe máy dừng trước cổng. Lâm quay lại. Nhưng không chỉ một mình, đi sau là một người phụ nữ trẻ ôm 2 đứa bé. Lâm nghẹn ngào trình thầy. Con đã tìm thấy họ. Họ sống ở tận vùng biên giới. Con đã nói hết mọi chuyện. Họ chưa tha thứ. Nhưng họ đồng ý để con giúp nuôi 2 đứa nhỏ ăn học. Người phụ nữ cúi đầu. Thưa thầy, con chưa đủ lòng để tha lỗi cho ông ấy. Nhưng thấy ông ấy quỳ trước nhà con gần 1 giờ giữa trời nắng, con nghĩ có lẽ tâm ông ấy đã thật sự đổi. Thiền sư mỉm cười hiền. Không cần tha thứ vội. Hãy để thời gian và sự chân thành của ông ấy làm việc mà lời nói không làm được. 6. Lời dặn cuối của thiền sư. Trước khi cả ba rời chùa, thầy Trí Hải đứng trước tán Bồ Đề nói với Lâm. Lâm, ông nhớ điều này. Nghiệp của kẻ đánh mất lương tâm, không phải người chết đến đòi, mà là chính mình không dám sống tiếp. Thầy đặt tay lên vai ông.
giờ ông đã bắt đầu sống lại rồi. Lâm cúi lạy thật sâu, rồi dẫn người phụ nữ và hai đứa trẻ rời đi. Không ai biết tương lai sẽ thế nào. Nhưng ánh mắt Lâm sáng lên, một ánh sáng mà An Nhiên chưa từng thấy ở ông, ánh sáng của người không chạy trốn nữa. 7. Sa Tri. An Nhiên lặng người. Khi họ đã đi khuất, An Nhiên hỏi nhỏ: Bạch sư phụ, liệu bác ấy có trả hết nghiệp không ạ? Thiền sư nhìn về phía chân trời. Trả hay không không quan trọng, con à, quan trọng là ông ấy đã bắt đầu trả bằng lòng. Và khi một người dám đối diện với lương tâm, thì con đường giải nghiệp đã mở ra rồi. Rồi thầy nói thêm: có những nghiệp không đến để trừng phạt, mà đến để đánh thức ta. Gió lại thổi qua tán bồ đề. Chuông chùa vang lên một tiếng thật trầm. Và An Nhiên biết, một câu chuyện mới lại bắt đầu. Giải nghiệp hồi sinh của lương tâm. Bình minh ở chùa Vô Ưu rải những tia nắng đầu tiên qua tán đại cổ thụ. Sân chùa phủ đầy sương mỏng, long lanh như hạt ngọc. Sa Tri an nhiên quỳ lạy trước bệ Phật, lòng trầm lắng nhưng đầy giác ngộ. Thiền sư Trí Hải bước tới, tay cầm chiếc chuông đồng nhỏ. Con đã theo dõi suốt 10 ngày qua. 10 ngày không dài, nhưng cũng đủ để một người thức tỉnh. An nhiên cúi đầu. Dạ, con đã chứng kiến bác Lâm quay lại và chuộc lỗi. Nhưng thầy, liệu nghiệp của bác ấy đã được giải chưa? Thiền sư mỉm cười. Không phải giải hết hay chưa? Nghiệp là bài học, không phải món nợ. Khi người ta dám đối diện, là họ đã bước qua một bậc thang mới. Một người trở lại với lương tâm. Lâm quay lại chùa vào một buổi chiều tĩnh lặng, cùng với người phụ nữ và hai đứa trẻ. Không ai nói nhiều, chỉ im lặng dọn sân, quét lá, sắp xếp chén bát. An nhiên đứng xa quan sát, lòng xao xuyến. Không phải vì Lâm, mà vì lần đầu tiên cậu thấy rõ sự thay đổi của một con người khi dám trả nghiệp. Không còn hoảng loạn, không còn bóng đen ám dõi. Chỉ còn ánh mắt biết sống, biết nhìn lại lỗi lầm. Thiền sư Trí Hải lên tiếng. Nghiệp cũ đã bắt đầu hóa giải. Nhưng để hoàn toàn thanh thản, cần một bước cuối, trả lại niềm tin và hy vọng. 2. Hành trình trả nghiệp. Lâm cùng gia đình nạn nhân bắt đầu nối lại những mảnh đời bị đổ vỡ. Gửi con đi học, chăm sóc sức khỏe cho vợ cũ của tình. Hỗ trợ kinh tế cho những người còn gặp khó khăn vì vụ việc trước. Chăm lo cộng đồng, từng việc nhỏ đều mang lại cảm giác thanh thản cho Lâm. An nhiên theo dõi và ghi nhớ. Dù một người từng lầm lỗi, nếu chịu đứng lên trả nghiệp bằng hành động chứ không chỉ bằng lời xin lỗi, thì nghiệp nặng cũng giảm dần. Thiền sư giải thích. Nghiệp là năng lượng, nó cần được chuyển hóa bằng chính hành vi, chứ không phải chỉ hối hận trong lòng. 3. Bài học về lương tâm. Một buổi sáng khác, An Nhiên và thiền sư đi ra vườn chùa. Gió nhẹ, hương hoa ngọt ngào. Cậu hỏi. Thiền sư nhẹ nhàng. Vì nhân duyên không chỉ tạo ra bài học một lần. Một lời sai, một hành động vô tâm nếu không được nhận thức, sẽ kéo dài qua nhiều kiếp. Nhưng khi con dám đối diện, trả nghiệp, là con đã giải một sợi dây vô hình siết chặt trái tim mình. An nhiên thở dài, ánh mắt sáng lên. Mỗi bài học đều là một cơ hội để tâm mình bớt vô minh, và để một người tự do. 4. Tiền kiếp và hiện tại gắn kết. Thiền sư kể một câu chuyện tiền thân cuối cùng cho An Nhiên. Một kiếp xưa, hai người từng là bạn thân và cùng nhau giúp làng vượt qua nạn đói. Nhưng do một sai lầm nhỏ, lòng tham và sợ hãi khiến họ đẩy nhau vào thảm cảnh. Đời này, họ gặp lại nhau dưới dạng Lâm và nạn nhân, để bài học được nhận thức và giải quyết. An Nhiên nhận ra, mọi hành động, dù nhỏ, đều có thể tạo ra nghiệp kéo dài. Và chỉ khi ý thức và hành động chân thành kết hợp, nghiệp mới được hóa giải. 5. Hoàng hôn của một nhóm nghiệp. Buổi chiều, khi mặt trời lặn, chùa Vô Ưu nhuộm vàng. Lâm cúi đầu trước Phật, chắp tay lạy, lần cuối nói lời hứa. Con sẽ sống tốt, không làm ai đau thêm. Con xin cảm ơn Phật, cảm ơn sư phụ và cảm ơn chính lòng mình đã dám đứng dậy. An Nhiên đứng bên, trong lòng tràn ngập cảm giác nhẹ nhõm. Cậu hiểu, một nhóm nghiệp đã khép lại, để mở ra sự thanh thản cho cả người gây và người chịu.
Bài học về lương tâm, ái dục, khẩu nghiệp, ghen tuông đều kết thúc ở đây, trong vòng tròn hoàn chỉnh, trước khi một chu kỳ mới bắt đầu. Thiền sư mỉm cười. Con thấy chưa, An Nhiên? Nghiệp không chỉ dạy đau khổ, mà còn dạy biết sống, biết tu. Chiều buông, trăng non ló dạng sau tán cây. Sari an nhiên quỳ lặng trước bệ Phật, lòng thanh thản hơn bao giờ hết. Thiền sư Trí Hải nhìn ra cổng chùa, nhắc nhở. Mỗi nhóm nghiệp là một vòng tròn đầy bài học. Khi vòng này khép lại, sẽ có những nhóm nghiệp mới mở ra. Con sẽ còn chứng kiến nhiều kiếp nhân quả khác, để tâm trí mình sáng tỏ. Cả sân chùa im lặng. Chỉ còn tiếng lá khẽ xào xạc. Một kết thúc, nhưng cũng là mở đầu cho những bài học tiếp theo.